Bộ ngoại truyện Rimuru và lớp học ám sát Assassination Classroom. Tập 4. Kế hoạch Pudding. Nhớ like và đăng ký kênh để mình có thêm động lực làm nhiều video hay hơn nữa nhé. Hiện tại tôi đang ở trường và ngồi trên ghế của mình trong khi chờ Koro-sensei vào lớp thì Kayano Kaede bước lên bục gần đó là thầy Karasuma với cô giáo ngoại ngữ, khiến cả lớp chú ý tới Kaede rồi cô ấy nói. Toàn quốc hiện đang xảy ra tình trạng dư thừa trứng không thể xuất khẩu đi, nên chúng bị tiêu hủy một lượng lớn. Dư trứng sao không biết xin được không ta? Nếu xin được thì khỏi lo về vấn đề lượng thực tạm thời rồi, tôi nghĩ. Tớ có nghe tin rồi, đúng là phí thật Ihuma. Đúng chứ, Kaede, thế nên tớ đã lên kế hoạch giải cứu số trứng đó, đồng thời ám sát Koro-sensei. Kaede cười nói rồi giơ ra một cuốn vở. Câu nói vừa rồi khiến cả lớp ngạc nhiên vì có vẻ nó thú vị. Dùng trứng để ám sát sao nghe hay phết nhỉ, nhưng chắc chỉ là tẩm độc lên trứng rồi cho ổng ăn thôi, tôi nghĩ. Dùng trứng để ám sát? Kaka, định nấu đồ ăn rồi trộn thứ này vào chứ gì? Một gã khá to con lên tiếng trong khi tung những viên đạn BB. BB lên là tên của viên đạn dùng để khắc chế Koro-sensei. Mà tôi gần như đã quen được hết với cái lớp này rồi, nhưng tên kia khá khó gần nên hắn ta là tên duy nhất tôi vẫn chưa làm quen được. Hình như gã đó tên là Terasaka Ryoma thì phải. Cái trò đó bị lộ ngay, Ryoma nói. Tớ đã nghĩ xa như thế rồi Kaede. Nhờ Karasuma Sensei, chuẩn bị bước đầu đã hoàn thành rồi, Kaede nói trong khi nhìn về phía Karasuma Sensei. Mọi thứ đã được chuẩn bị ngoài sân trường Karasuma. Lúc mình tới có thấy gì ngoài sân trường đâu ta tôi. Sau đó chúng tôi bước ra ngoài sân trường thì thấy một cái gì đó khổng lồ ở trước mắt khiến cả đám ngạc nhiên. Chúng ta sẽ làm pudding khổng lồ và gọi là kế hoạch Pudding Kaede. Tên nghe phén vãi. Mà khoan đánh bom cái lớp này được dùng bom luôn. Tính ra lớp này đào tạo sát thủ chứ có phải khủng bố đâu mà lại cho dùng bom, tôi ngạc nhiên. Liệu nó có hiệu quả không tôi hỏi. Hỏi hay lắm Satoru. Về chuyện đó tớ đã có một lời thú nhận quan trọng. Kaede đặt tay lên tấm thớt của mình tự hào nói. Thú nhận sao? Tôi nghĩ, hồi tưởng, ngon quá Koro, bao nhiêu pudding Koro-sensei cũng ăn được hết nhỉ? Kaede, đương nhiên, ngày nào đó thầy muốn được nhảy vào một chiếc pudding khổng lồ. Nhưng mà không có tiền, nên đành chịu thôi, Koro vừa ăn vừa nói. Kết thúc hồi tưởng, vậy nên thực hiện ước mơ đó thôi. Nó thẳng ra tớ cũng muốn ăn, Kaede nói trong khi mắt sáng lên. Mà chuyện đó bỏ sang một bên đi, giờ làm sao để ám sát trước đã tôi. Trong cái bánh pudding khổng lồ chúng ta sẽ đặt bom và đạn chống thầy vào đó. Khi thầy Koro ăn gần đến trong cùng thì chúng ta chỉ cần bấm nút là mọi chuyện sẽ được giải quyết. Kaede. Làm như dễ lắm vậy, con đó không phải là sinh vật đã phá hủy mặt trăng nếu dễ chết đến thế thì cần gì mấy người, tôi nghĩ. Cũng đáng để thử đấy Ihuma. Thầy Koro rất nhạy cảm với những thứ ngọt và khiêu gợi mà. Tên đầu giống thánh phòng nhưng có chút tóc lên tiếng. Được rồi, nhân lúc không có thầy ở đây chúng ta cùng làm nào Ihuma. Rõ, cả lớp nói rồi bắt đầu thực hiện. Tôi cùng với cậu chi đeo kính tên Takebayashi, hiện tại đang được phân công phải suy nghĩ cách ám sát tốt nhất. Trong lúc đang suy nghĩ xem nên làm cái gì thì... Nè Satoru, có chuyện gì vậy? Làm sao lúc mới vào học cậu có thể làm được vậy? Takebayashi hỏi. Thì chỉ là ăn may thôi, tôi gãi đầu cười. Cậu không qua được mắt tớ đâu. Hả, là sao tôi hỏi?
Theo như lúc cậu nói cậu đã bắn viên đạn trước rồi mới ném con dao và để nó hên xui đúng không? Tôi nói. Cậu nói vậy chứ thực tế cậu đã ném con dao cùng với bắn phát đạn đó gần như cùng một lúc chứ không phải là sau khi bắn phát đạn đó. Thôi chết mình quên mất, tôi nghĩ. Eto, cái đó tôi lấp bấp đáp lại. Hai, có vẻ cậu không muốn nói nhỉ, đành chịu vậy, Takebayashi nói. Cảm ơn trời, tôi nghĩ trong lòng. Vậy bây giờ chúng ta sẽ làm gì, tôi nói. Theo tớ nghĩ chúng ta nên đặt một trái bom dưới lòng đất để cho nó an toàn. Nhưng như vậy tớ nghe kể rằng mũi của Koro-sensei rất thính nên chắc chắn sẽ nhận ra được điểm kỳ lạ thôi, tôi nói. Cậu nói phải, Takebayashi nói với giọng buồn bã. Sau đó chúng tôi trầm tư suy nghĩ thì đột nhiên tôi nghĩ ra một cách. Này hay là chúng ta dùng cách này đi, tôi nói. Cách gì? Là bla bla bla, tôi thì thầm vào tai Takebayashi. Nghe được đó. Vậy làm thôi, tôi nói rồi hai chúng tôi cắm đầu vào làm nó. Skip đến đoạn hoàn thành pudding khổng lồ. Cuối cùng cũng hoàn thành rồi, tôi lên tiếng. Kaede nói rồi đột nhiên cái pudding lắc lư sang trái sang phải liên tục khiến tôi ngạc nhiên. Liệu nó có liên quan đến sự kiện hôm qua không nhỉ, tôi tự hỏi. Rồi chuyện gì tới cũng phải tới, Koro-sensei đột nhiên xuất hiện từ trên không, ổng lao xuống với khuôn mặt thèm thuồng rồi quay đầu lại hỏi chúng tôi trong khi dùng ngón tay nhảy nhụa chỉ vào cái pudding. Toàn bộ cái này cho thầy sao? Vâng ạ, Kaede có chút do dự đáp lại. Rồi chúng tôi đi vào phòng để chuẩn bị cho công cuộc ám sát Koro-sensei của mình thì đột nhiên tôi thấy Kaede bắt đầu lưỡng lự. Này cậu sao thế, tôi nói. Tớ không sao, Kaede nói. Nhưng rồi sau đó Kaede hét to lên. Không được, Kaede hét to rồi bắt đầu đập đầu mình vào cái thành còn nói. Cái pudding mình đổ bao tâm huyết không thể nào nổ được. Này bình tĩnh đi nào Kaede. Nếu như không muốn nó nổ thì bỏ vụ này cũng được mà có sao đâu. Còn rất nhiều cách để giết thầy ấy mà nên không cần phải như vậy đâu. Tôi lên tiếng đột nhiên Koro-sensei xuất hiện. Chờ một chút, dù chỉ một chút thôi, nhưng ở giữa vị ngon lại có vị rất lạ. Koro nói rồi giơ quả bom lên cho cả lớp chứng kiến. Thầy đã ăn qua lớp caramel, sang pudding, rồi xuống đất, đào đường hầm ngầm xuyên qua gỡ nó. Koro nói rồi nhìn Takebayashi. Người đặt bom là Takebayashi hả? Takabayashi gật đầu. Tính toán của em rất đáng khen nhưng thầy đã nhận ra mùi rất đặc trưng của chất nổ nhựa. Koro nói rồi cầm quả bom cho vào miệng nhai. Cái gì vậy? Tôi ngạc nhiên trong khi nghĩ. Lần sau Koro chưa nói hết câu, thì bùm, âm thanh từ trong miệng Koro-sensei phát ra khiến chất nhầy trong cơ thể thầy ấy bắn tung tóe. Tôi và Takebayashi đập tay trước sự ngỡ ngàng của cả lớp. Vừa rồi là gì vậy? Taiga lên tiếng. Thì là trái bom phát nổ chứ gì nữa, tôi lên tiếng. Không phải trái bom vừa bị Taiga nói nhưng bị ngắt lời. Thật ra chúng tôi còn cài thêm một trái bom nhỏ nữa, tôi nói. Vì mùi của trái bom lớn sẽ lấn át mùi của trái bom nhỏ nên thầy sẽ không để ý tới nó và chỉ ngắt trái bom lớn và nó đã thành công, tuy nhiên sức công phá nó không đủ để giết thầy ấy. Nhưng điều bọn tớ không ngờ là thầy ấy sẽ ăn luôn thứ đó, tôi nói. Một kế hoạch tuyệt vời, Yuma thốt ra. Cái này là do Satoru nghĩ ra đấy. Ha ha, chỉ là vô tình nghĩ ra thôi, tôi vừa cười vừa gãi đầu nói. Đột nhiên tôi có cảm giác một nguồn sát khí khổng lồ ở đằng sau mình. Lúc nhìn ra đằng sau thì thấy Koro-sensei với cơ thể đang hồi phục nhìn chúng tôi với ánh mắt đỏ cộng với nguồn sát khí khi nãy. Ha ha Koro-sensei, tôi hơi run nói. Em làm cái gì vậy hả? Koro-sensei trở lại ban đầu nhưng lại nhõng nhẽo như một đứa trẻ.
À thì bom ạ, tôi nói. Sao lại nhẫn tâm cho thầy ăn cái thứ đáng sợ thế chứ? Koro-sensei nói rồi khuỵu xuống đất tự kỷ. Ông tự ăn chứ bộ. Ban đầu tôi chỉ nhắm tới mấy cái xúc tu thôi, tôi nghĩ trong đầu. Sau cùng vụ ám sát khá thành công nhưng Koro-sensei vẫn chưa bị giết nên nó cũng có thể xem là thất bại nên chúng tôi cũng về lại lớp học. Sau khi tan học thì trở về nhà nhưng lần này tôi không gặp mấy cái chuyện tào lao kia nữa. Sáng hôm sau, chúng tôi hiện đang ở trong sân của lớp 3Y để chuẩn bị cho tiết học thể dục thì chợt nhớ ra mình có biết thể dục ở đây học cái gì đâu mà tập nên tôi quay sang Yuma hỏi. Yuma, có chuyện gì thế Satoru? Yuma, lớp này tập cái gì vậy? Tôi hỏi. À thì lát nữa Karasuma Sensei tới cậu sẽ biết thôi. Yuma cười rồi nói với tôi. Quái lạ, tôi nghĩ. Sau đó Karasuma Sensei bước tới ra lệnh cho cả lớp tập hợp. Cả lớp tập hợp, Karasuma lên tiếng ngay sau đó chúng tôi tập hợp lại thì Karasuma Sensei tiếp tục lên tiếng. Hôm nay chúng ta sẽ thực hành trò cảnh sát bắt cướp, Karasuma. Rõ cả lớp, do em Satoru là học sinh mới nên thầy sẽ giải thích lại luật chơi, Karasuma. Bla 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 Karasuma, tôi không rảnh đâu mà ghi luật mà chắc ai cũng biết rồi. Và sau đó trò chơi nhầm bài thể dục của bọn tôi bắt đầu. Cả lớp chúng tôi đều chạy đi để không bị cảnh sát Karasuma bắt được. Tôi vừa chạy vừa nhìn ra đằng sau thì thấy khá nhiều người đang bị loại nên tôi bắt đầu tăng tốc để không bị bắt được. Sau khi chạy một lúc thì tôi nhận ra mình bị lạc trong khu rừng luôn rồi. Tôi đành đứng lại rồi tìm cách băng qua khu rừng. Đi được một đoạn tôi thấy một gã đàn ông mặc vest cao chắc tầm gấp 2 lần người bình thường có khuôn mặt, không có cái đầu trắng bệch. Cái người này khiến tôi có cảm giác không bình thường nên tôi né sang một bên để tránh gặp rắc rối. Tuy nhiên, tránh vỏ dưa gặp võ dừa tôi gặp lại cái thằng hôm qua tôi gặp ở trong rừng luôn. Thằng nào hả? Là thằng mặc áo hoodie trắng ấy và hắn đang mỉm cười với tôi. Cho hỏi ai vậy? Tôi giả bộ như mình chưa từng làm gì hắn. Không trả lời. Tên này bị câm hả? Tôi tự hỏi. Đột nhiên hắn lao về phía tôi với con dao. Này, định làm thiệt hả? Chỉ là bị ném ra khỏi nhà thôi mà có cần làm quá như vậy không? Tôi nghĩ. Còn hắn ta cứ dùng dao đâm về phía tôi vì không muốn bị cái gã cao đẳng kia chú ý nên tôi sẽ làm thật nhanh vậy. Ngay tức khắc tôi phóng ra đằng sau gã rồi dùng tay đập nhẹ vào gáy gã rồi sau đó gã ngất đi. Nhưng không, đó chỉ là những gì tôi nghĩ, gã vẫn không bị gì. Ủa kỳ vậy ta, hay mình làm sai cái gì nhỉ, tôi nghĩ. Rồi hắn vẫn tiếp tục vung dao về phía tôi. Đành vậy tôi nối rồi dùng tay chặn con dao lại rồi dùng lực đấm mạnh vào bụng gã khiến gã bị đau rồi ngất đi. Sau khi khiến gã kia ngất đi tôi lại đi tìm đường về lớp và thật may mắn tôi đã tìm thấy được cả lớp, cùng với đó họ cũng đang đi tìm tôi vì họ không thấy tôi khi trò chơi kết thúc. Sau cùng chúng tôi ai về nhà nấy. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình một like và đăng ký kênh nhé.